giáo hội. Mỗi khi tháng năm về, các giáo xứ đều tổ chức dâng hoa kính Đức Mẹ để dâng lên Mẹ những đóa hoa tươi hồng, diễn tả tấm lòng yêu kính Mẹ của mỗi người chúng con. Vậy hôm nay thiếu nhi giáo xứ Thánh Cố chúng con cũng xin dâng kính Mẹ những đóa hoa tươi hồng của sự trong sáng mà mỗi thiếu nhi chúng con dâng lên Mẹ. Lạy Mẹ Maria, Mẹ xinh đẹp rạng ngời, Mẹ tươi hơn muôn vàn sắc hoa. Chúng con chỉ biết dâng kính Mẹ những đóa hoa lòng đơn sơ, nhỏ bé, đã được Mẹ nâng niu, che chở. Những đóa hoa của lòng mến và yêu kính Mẹ, xin Mẹ nhận lấy và thương ban cho chúng con biết sống trong ngoan, yêu Chúa, yêu Mẹ, yêu thương mọi người, để chúng con xứng đáng là thiếu nhi ngoan của Mẹ và của Chúa Giêsu con Mẹ. Xin cho quả tim trẻ thơ của chúng con luôn đơn sơ, thành thật, trong nguồn như dòng suối mát. Mẹ ơi, tháng năm về hạt muôn hoa, đất trời rực rỡ mỹ diệu tư sinh. Lạy Mẹ Đức Nữ Quy Linh, đoàn con dâng cả lời kinh nguyện cầu. Tháng hoa hạ sạch muôn vàng, ngoài hoa khoe sắc rực màu thắm tươi, xin dâng lên Mẹ trên trời tấm lòng kính mến ngàn lời chúc. Nơi
đoàn con xin dâng lên cho con ngày khế tôn vinh muôn nơi, đã hóa sắc tròn làm thân do người mẹ đeo đuôi, ôi Chúa quá yêu nhân loại. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
dòng trên trọn đời. Xin mẹ gìn giữ hồn thơ sáng trong hơn tuyết không vương buồn trần. Mẹ ơi, muôn ánh
ánh sáng lung linh trên đôi tay chúng con đây, như những ánh sao tỏa sáng trên triều thiên vinh quang Thiên Chúa ban tặng mẹ. Ôi Maria, mẹ hiền linh, chúng con xin dâng lên mẹ từ mẫu những ánh nến lòng chúng con đây, để chúng lời ca ngợi tôn vinh mẹ. Ngọt nến hồng soi niềm vui mới, niềm vui ơn cứu rỗi tràn đời. Chúa Kitô ánh sáng tuyệt vời, soi cho con bước trên đường tuổi thơ.
Lạy mẹ Maria, mẹ ngàn hoa, mỗi lời ca, điệu múa chúng con dâng lên mẹ, để mang con tim, tấm lòng yêu mến Chúa và tôn kính mẹ. Xin mẹ nhận đến những bông hoa lòng của thiếu nhi giáo xứ đến gỗ chúng con, cũng chính là những cánh hoa đời của tuổi thơ chúng con. Chúng con nguyện lên như những bông hoa tươi thắm, để thêm hương sắc cho vườn hoa của mẹ. Chúng con mong muốn luôn được tâm tình truyền mến của mẹ thương phụ ấm, chở che và được sống trong nguồn an vui hạnh phúc của Chúa và mẹ. Lòng chúng con dâng chút tình thơ ấy, mẹ yêu con yêu mẹ bến bờ. Tiếng dân mẹ vũ phúc vì sao sáng, trước thiên nhan chầu kính mẹ nữ hoàng. Trong tình mẹ yêu.